Trân trọng kính mời các quý vị, chúng ta hãy cùng nghe bài hát văn qua giọng hát của nghệ sĩ Thùy Dương, đoàn chèo Hải Phòng, cùng sự hỗ trợ của ban nhạc Hội Văn nghệ Dân gian Hải Phòng. Tiết mục mang tên Hải Phòng, đất nước ngợi ca. Trân trọng kính mời quý vị cùng thưởng thức. Thank you.
xin được cảm ơn nghệ sĩ Thủy Dương của ban nhạc Hồ Văn Nghệ Dân Gian thành phố Hải Phòng.